Hello, xin chào tất cả anh em đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và hôm nay thì cái bạn quản trị viên của cái trang Riot Kingdom chính thức tại Việt Nam ấy đã có phản hồi về cái vấn đề là tướng Việt Nam ở trong game. Thì phản hồi đó như sau, là hai anh em về dự án tướng Việt em đã đề xuất với đội dev Bà Triệu và Hưng Đạo Vương. Dev cũng đồng ý đến 80% rồi, chỉ đợi game trở lại Việt Nam là bắt tay vào làm. Tuy nhiên theo luật Việt Nam thì không được sử dụng anh hùng lịch sử nào trong game, nên có lẽ chúng ta đành phải dừng đề xuất này ở đây. Thì ở đây để mình nói cho các bạn một chút về ở đây là có một cái việc, đó là luật Việt Nam không cho sử dụng anh hùng lịch sử vào trong game. Thì thực ra trước khi mà cái đề xuất này diễn ra thì mình cũng đã nói với các bạn một số lần rồi, đó là thật sự là đối với riêng Việt Nam mình thì cái việc mà để những nhân vật lịch sử xuất hiện trong game rất là khó. Bởi vì thứ nhất là họ có thể không thể mang đúng được nguyên tắc của cái nhân vật lịch sử đó vào game. Thứ hai là cái hình ảnh ở trong game ấy có thể nó sẽ không sát với hình ảnh thực tế. Mà chúng ta biết rồi, một cái trò chơi điện tử hay một cái game thì không thể nào mà làm một cách quá chi tiết được. Đặc biệt là game Riot Kingdom thì cái thiết kế tướng của họ luôn luôn có một chút hơi hướng gì đấy nó hoạt hình, nó ngộ nghĩnh một chút, để chúng ta có thể tiếp cận được cái vị tướng và chơi game thoải mái hơn. Thì đó cũng là một cái cản trở. Thứ nhất là về cái mặt hình ảnh của tướng, thứ hai đó là về cái vấn đề lịch sử. Thật sự nếu mà nói về lịch sử ở Việt Nam chúng ta thì có rất là nhiều cái biến thể và cũng rất là nhiều câu chuyện. Đa số chúng ta được học ở trường lớp là cái lịch sử chính thống. Như vậy nếu như mà nhà phát hành muốn làm tướng Việt ấy, thì họ phải tuân thủ theo cái lịch sử ở Việt Nam. Nhưng các bạn cũng nên biết rằng ở các quốc gia khác họ sẽ có những cái câu chuyện khác về những cái nhân vật lịch sử đó. Vậy nên nếu mà game người ta làm về quốc tế ấy, thì có thể những cái thông tin lịch sử đó nó sẽ không đúng với cái lịch sử, hoặc là nó không được chính xác 100% với cái lịch sử mà chúng ta đang học ở Việt Nam. Thì điều này cũng là một cái cản trở, bởi vì tránh trường hợp là nhà phát hành họ đầu tư rất là nhiều thời gian và tiền bạc để họ làm ra một cái vị tướng trong game đi, rồi cuối cùng khi về Việt Nam bị chặn lại. Và ở đây các bạn cũng nên nhớ là ở đây là chúng ta là chỉ nên dừng đề xuất chứ không phải ở đây là dừng hẳn. Ở phía dưới thì bạn mod này bạn cũng có nói là mọi người cứ từ từ để game đáp cánh về Việt Nam an toàn, chúng ta sẽ nghĩ thêm phương án. Thánh Gióng có vẻ là ý hay. Có lẽ là bạn Triệu Mây này, bạn ấy muốn nói là Thánh Gióng là một cái nhân vật mà mình sẽ tạm gọi là một nhân vật cổ tích đi, thì nó sẽ dễ hơn, nó không phải là một nhân vật có thật. Thì việc mà xuất hiện vào game nó sẽ như là một cái nhân vật giả tưởng thôi. Còn nhân vật có thật thì có khả năng sẽ bị lệch lạc so với cái sự thật. Và bạn ấy cũng cho thấy rằng bạn ấy rất là follow, tức là rất là ủng hộ theo sát cái đề xuất tướng Việt tạm dừng một thời gian. Thì ở đây mình nghĩ là anh em cũng không nên quá là buồn, đúng không? Chúng ta đã rất là mong chờ một vị tướng Trần Hưng Đạo. Mình nghĩ đó là một cái hay, nhất là khi mà anh em hiện tại có thể là các bạn ra vị tướng Trần Hưng Đạo đi, anh em là người Việt mà mình thấy nhiều bạn bảo là cứ tướng Việt là các bạn mắc. Giả sử đi, mình giả sử một trường hợp là bộ skill nó không thật sự nó hợp meta, thì anh em F2P liệu anh em có dám bỏ ra 700 tượng để mắc không? Chúng ta cứ thành thật thẳng thắn với nhau đi. Mình thấy cái điều này cũng không phải vấn đề gì cả. Còn về cái việc mà game sau này có tướng Việt hay có nền văn minh Việt không, thì mình nghĩ rằng cũng không loại trừ cái khả năng này, nhưng cũng cần một cái sự hợp tác từ hai phía, từ nhà phát hành và cả từ những cái đơn vị mà cấp phép cho cái việc mà sử dụng hình ảnh những nhân vật lịch sử trong game. Nhưng mà chúng ta cần phải cực kỳ cẩn thận các bạn, bởi vì hiện tại game ấy là đã có trục trặc một chút về mặt pháp lý. Chúng ta không biết là cái mặt pháp lý ở đây cụ thể là gì, chúng ta cũng không bàn tới ngày hôm nay. Nhưng mà nếu giả sử như game thêm một vị tướng Việt hay quốc gia Việt hay một cái gì đó liên quan đến Việt Nam, để rồi ở Việt Nam họ không chấp nhận điều đó, đúng không, thì con game này vĩnh viễn sẽ không bao giờ quay trở lại Việt Nam nữa. Nên chúng ta là cũng phải cực kỳ lưu ý cái vấn đề này. Còn về tướng Việt Nam có xuất hiện ở những tựa game khác, thì thật sự mà nói những tựa game đó là những tựa game mà họ xuất hiện ở trên thế giới là nhiều, chứ họ không tập trung vào thị trường Việt Nam. Còn khi mà bạn đã ở Việt Nam rồi và bạn làm tướng Việt Nam thì bạn phải qua cái sự thông qua từ những cái người mà ở Việt Nam họ cho phép. Còn việc mà một số game như ví dụ như tựa game Civilization 6 thì có xuất hiện Bà Triệu, thì đây cũng là một cái trường hợp khá là hiếm. Hoặc cũng có một số tựa game khác ở Việt Nam cũng có xuất hiện hình ảnh của những cái nhân vật ở trong cổ tích và lịch sử Việt Nam, thì đó là khi họ đã được cấp phép. Thì điều này cũng cho thấy rằng cái việc mà được cấp phép trong game ấy là hoàn toàn có khả năng. Nhưng mà chúng ta vẫn phải chờ, trước mắt là game phải về được Việt Nam đã các bạn. Game về được Việt Nam đã,
hoàn thành những cái thủ tục pháp lý đã về được Việt Nam, rồi có thể là sẽ xem xét ra. Mình thì mình cũng một thắc mắc này, các bạn có thể bình luận ở phía bên dưới đi, đó là nếu mà một vị tướng Việt Nam được xuất hiện trong game, nhưng cái hình ảnh người ta vẽ trong game Rise of Kingdom này mang hơi hướng của những vị tướng đã xuất hiện trong game. Mình sẽ nói luôn, ví dụ như là một số vị tướng trong game này, những vị tướng nam đi, thì thường ở trên rất là to và ở dưới chân của họ rất là bé, thì liệu các bạn có chấp nhận cái hình ảnh đó không? Hoặc là cái hình ảnh của bà Triệu ở trong game đi, thì game nó xuất hiện giống kiểu hơi hoạt hình một tí ấy, thì liệu các bạn có thích cái hình ảnh đó so với hình ảnh mà các bạn hay thấy ở trên tranh ảnh cũng như là trong các tư liệu lịch sử không? Và video cập nhật nhanh của mình về cái phản hồi của nhà phát hành vì vị tướng Việt đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.